chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Bản Lazada. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu anh em về một cái chúng ta rất gặp trong lễ cưới, đó chính là cái gọi là cái gì nhỉ, cái phông đó. Hôm nay mình sẽ giới thiệu anh em cái công nghệ phông mới mà người ta sử dụng trong đám cưới. Đây, mùng 10 tháng 10 năm 20 nhá, chính là cái phông này. Ok. Rồi, mình nhớ cái phông ngày xưa ấy, từ thời năm 2000 ấy, thì thường là người ta không có làm dựng phông kiểu này, mà người ta sẽ dựng theo kiểu phông là nói chung nó có kiểu ngày xưa là căng cái màn ấy, căng cái phông trong giải xuống. Nhưng em nói thì cái bây giờ nó làm rất là công nghiệp luôn. Mình giới thiệu luôn cách lắp đặt hoặc là cái cấu tạo của cái phông này nó như nào. Rồi, đầu tiên là mặt ngoài mình nhìn vào như này nhá, nó sẽ có là một cái phụ kiện đầu tiên là cái dãy hoa trên cả đó, cái dãy hoa trên kia, và nó sẽ có một cái rèm đỏ này đó là 2 nhá, nó có một cái hình hoa sói này là 3, và nó sẽ có một cái phần trắng trắng này, cái background này là 4, và những cái tiểu cảnh nó sẽ có 2 cái bục hoa này ở hai bên. Thực ra sẽ là cái phông này cực kỳ đơn giản luôn. Để chúng ta cùng đi xem đằng sau cái phông này nó có cái gì. Cái này thiếu của nó còn hệ thống đèn led nữa, từ từ mình cắm đèn led nhé. Đấy, chúng ta có thể thấy này, phông giờ nó hiện đại rất là nhiều, nó có thêm cả cái phần đèn led này, mình chưa cắm. Rồi, còn 2 cái hòm này thì nó là cái phụ kiện của cái lễ thành hôn không nói. Thì chúng ta sẽ thấy nhá, nó sẽ có khoảng 6 cái bộ phận thôi. Thời gian lắp ráp cái bộ này thì mất khoảng tầm 20 phút. Đó, sẽ đi sát cận cảnh này. Tiểu cảnh nó sẽ có 2 cái chậu này. Để cho anh em xem trước 2 cái chậu này. Cái này là hoa bằng giấy đó, sẽ có 2 cái bục này đó. Tiểu cảnh ngọc này, rồi hoa nơ các kiểu. Đấy, rồi là một trụ sắt. Rồi cái phông tên cô dâu chú rể này, người ta làm bằng xốp rồi người ta cắt rồi người ta đính vào thôi, cũng easy. Trên là cái hoa này đó đó, còn đây cái dỡ đèn led ở phía sau này, đây cái gì led này đó. Đó, nhìn từ xa như dòng thác. Rồi, bên này cũng thế này, 2 cái tiểu cảnh giống nhau nhá. Rồi, bây giờ sẽ hướng dẫn cái phần lắp đặt này. Rất nhiều anh em tò mò lắp đặt như nào. Bây giờ chúng ta đi ra đằng sau trước đó. Cái phông này mình cũng có thể đi, nói chung đi kiểu gì cũng được, chui vào đây, hoặc là thường người ta sẽ làm như này, đấy, vén lên chui đây, đi ra đằng sau nhé. Rồi, đây là đằng sau của cái phông này đó. Bên hông này nó sẽ là hệ thống điện này, cắm vào cổ điện này. Đây, bộ đồ đèn led thì này, đây mình có thể công tắc chuyển được này đó, các mốt của nó. Ra cái này của nó như này, nó sẽ có một cái khung như này, đây, một cái khung này, cái trục như này, một cái thanh ngang như này đó. Đây, nó là cái ngang như này. Đây là sắt ống 40-40 đấy, nó sẽ có cái vít ở đây để điều chỉnh được. Cái này lắp dễ lắm đó, nó sẽ có cái phần khớp nối ở đây đó. Cái phần khớp này có thể giúp mình kéo dài cái thanh ở dưới này, tương tự như vậy phía thanh trên cũng thế này, nó sẽ có cái khớp nối ở kia đó. Như vậy thì nó thể kéo cái thằng này, chỗ này nó khoảng 3 mét thì nó có thể kéo ra tối đa đến 4 mét mấy đó.
Tương tự như vậy với cái chiều dài như này là có sẵn khung sắt rồi. Đó, đây có sẵn cái này, mình có thể nối vào cái này, nhưng nó đang cao khoảng là 3m4, mình có thể nối lên 5m cũng được. Nó cũng sẽ có cái ốc ở đây. Đó, nó có khung sắt ở bên này. Đó, mình đi ra cho anh xem cái phần khung sắt rồi thôi. Đây, có cái phần khung ở đây, người ta sẽ bịt bằng cái này này. Đó, cái phần ốc này chúng ta sẽ buộc cái này để che đi phần ốc, sẽ phần rèm luôn. Đó, nếu muốn đẹp hơn mình có thể xòe này vào đây. Đó, đúng cái này nó sẽ xòe như này, xòe này. Đó, nó sẽ đỡ bị trắng. Cái phần hoa này thì thi công như nào? Phần hoa này chúng ta sẽ là các cái múi này. Đây, nó là đáy xốp. Nó sẽ là các cái miếng này. Nó sẽ có cái phần dây này buộc ở đây. Ghép các miếng lại. 1 miếng này, 2 miếng này, 3 miếng, 4 miếng, 5 miếng, 6 miếng. Đó. Đấy, nó sẽ là những cái miếng này. Đấy nhá, chúng xem này. Đó. Đó, ghép các miếng xốp lại với nhau, easy lắm. Rồi, có cái phần tua này, cái này thì nó cũng sẽ có một cái dây ở đây. Đây, cái phần đỏ này nó sẽ đính bằng cái này, đỏ này sẽ là cái dây này, đánh lên cái dây đỏ chính là cái dây của cái rèm đỏ này. Đấy, nó sẽ buộc đến đây, cái thành 3 khúc, một khúc nèo ở đây, một khúc nèo ở đây. Đó, tương tự như vậy đó kia. Rồi, chúng ta sẽ có cái phần rèm đỏ trước, cái lắp. Thực ra nó chỉ buộc dây vào cái khung thép thôi, đi khung thép trước. Rồi chúng ta sẽ buộc cái hoa, cái rèm đỏ và cái rèm trắng này cũng tương tự như vậy. Rèm trắng này lắp dễ hơn. Và chúng ta phải dựng đứng lên. Đây, buộc vào đây, có khung sắt này, phần xương. Rồi, chúng ta sẽ có một cái tiểu tiết nữa là cái bảng này. Đây, cái bảng này, bảng tên. Đây, bảng tên này. Bảng tên này. Thì người ta sẽ phải cắt xốp cái này. Cái này thì phải cắt thủ công này. Cái này sau khi ấy xong người ta sẽ thu về, người ta đổi tên khác. Nó có sẵn các cái chữ cái rồi, có sẵn các cái phần số này rồi, bắn keo thôi, nó nến đấy, cái gì mà. Đó, thì nó là cả cái miếng này, đây nhá, cả cái miếng này cố định này, cái khung gỗ này đặt trong sơn, và người ta sẽ móc 2 cái dây thép vào đây. Đó, cái thép này nó sẽ móc vào cái nóc ở kia. Rồi, và sau đó thì chúng ta sẽ buộc thêm một cái nơ ở đây để che đi cái phần đấu nối. Đó, đặt phần này. Ngoài ra thì chúng ta còn phải đi co thêm một cái nữa, đó chính là cái phần đèn led. Led chạy đây, cái led chạy đây, led chạy như này, cái dây này. Dây led này.
led nó sẽ lắp về phần có một cái cục này, thử thay đổi cái phần led này nhé. Phần này sẽ điều khiển được cái speed của led này. Đó. Cái này là dòng sông Bắc luôn này. Rồi đặc điểm của cái phông này thì mình chỉ có cái đặc điểm như này, tức là nếu mà nhà nào dùng những cái quạt công suất lớn thì cái này nó rất dễ bị đổ, tại vì nó không làm thì bản chất cái này nó chỉ là cái khung sắt đứng thẳng lên và nó sẽ lấy lực chính từ cái hoài nó đè xuống này. Đó, và cái này là cái lực giữ này thì nó sẽ bị lắc như này. Anh như vậy, nó rung lắc. Đó. Nên cái này chỉ có thể lắp ở trong nhà. Còn nếu mà lắp ở ngoài trời nó sẽ không thể là cố định được. Nhưng nói chung thì với công nghệ mới như thế này thì thi công cái này cũng sẽ nhàn hơn rất là nhiều. Thời gian lăn đập nhanh, tháo dỡ nhanh. Đó. Nhưng cũng khá là đẹp. Rồi, như vậy ngày nay thì mình đã giới thiệu anh em về cách setup một cái phông thành lễ thành hôn, hoặc mình có thể đổi thành lễ thành hôn, lễ sinh nhật gì đấy. Hết sức là easy với những cái cấu tạo như là khung xương bằng sắt này, những cái hoa này bằng xốp này, hết sức đơn giản và nhìn cũng rất là đẹp luôn. Đó. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và nghĩa thì nhớ like, subscribe của kênh để đón các video tiếp theo. Và chúc cho Mạnh Cường và Nguyễn Xuân có một lễ thành hôn thật là như ý.